đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Vương Nhất Bác, Địch Lệ Nhiệt Ba và Dương Tử là những ngôi sao bị thổi phồng về diễn xuất nhiều nhất. Phan Địch Lệ Nhiệt Ba, Dương Tử khẩu chiến, tơi bời, quyết bảo vệ thần tượng khỏi cái mắt, diễn đơ, Dương Tử bị tố loạt, đạo nhái, phong cách Địch Lệ Nhiệt Ba. Mới đây, cư dân mạng đã được fan bàn tán xôn xao khi xuất hiện hai bài viết với nội dung kể tên diễn viên vừa nhắc đến bạn đã không muốn xem phim và kể tên diễn viên có diễn xuất bị thổi phồng. Dưới hai bài đăng này, những cái tên được nhắc đến nhiều nhất là Vương Nhất Bác, Địch Lệ Nhiệt Ba và Dương Tử. Ngay sau đó, từ khóa này cũng leo thẳng lên một bảng tìm kiếm nóng của Weibo. Siêu thoại này đã thu hút hàng triệu thảo luận, rất nhiều diễn viên được điểm mặt gọi tên, dấy lên nhiều lượt tranh luận. Trong đó, những bài viết top đầu đã gọi tên 5 vị diễn viên này. 1. Dương Tử, đứng đầu danh sách là nữ thần Hương Mật. Dù sở hữu nhiều tác phẩm nổi tiếng, diễn xuất thường xuyên được khen ngợi là nằm trong top đầu của lứa tiểu hoa sau 90 nhưng những năm gần đây Dương Tử chưa cho thấy được sự bứt phá của mình trong nghiệp diễn. Cộng thêm với việc lựa chọn vai diễn có phần một màu khiến khán giả càng xem càng chán. Đặc biệt trong những tác phẩm gần đây, Dương Tử bị cho là có biểu cảm cứng đờ. Thay vì lấy đi nước mắt khán giả ở những phân đoạn ngược tâm như trước kia thì Dương Tử lại trở thành vựa meme với những khoảnh khắc ngũ quan bay tán loạn. Nhiều người phỏng đoán do Dương Tử lạm dụng các hiệu ứng làm đẹp hóa học mà khiến cho nhan sắc vốn không mấy xuất sắc càng trở nên kém sắc vì đơ cứng. Điều này đã làm ảnh hưởng đến biểu cảm gương mặt, khiến diễn xuất của cô nàng không còn tự nhiên như xưa. Công bằng mà nói thì diễn xuất của Dương Tử không hề tệ nhưng với sự thiếu bứt phá trong việc lựa chọn hình tượng nhân vật và sự xuống dốc của biểu cảm đã khiến cho những bình luận khen ngợi về Dương Tử làm nhiều người cảm thấy rất mất cảm tình. Dương Tử là một diễn viên có năng lực nhưng có lẽ cũng chỉ đến mức đó mà thôi. Chưa đến mức quá, vai gì, cảnh gì cũng diễn tốt được. Thứ Dương Tử cần là phải đột phá. 2. Lý Thấm. Lý Thấm trước đây nhờ vai Nguyên Thuần trong Sở Kiều Truyện mà được mọi người liệt vào hàng thanh y, trước đó cô nàng cũng từng thể hiện được tốt khả năng diễn xuất có chuyên môn của mình qua các vai diễn trong Nếu Như Yêu và Thiên Kim Trở Lại hay Hải Thượng Phồn Hoa. Những năm gần đây, Lý Thấm cũng hoạt động sôi nổi với nhiều tác phẩm như Quân Trang Thân Yêu, Thỉnh Quân hay Con Đường Nhân Sinh đóng cùng Trần Hiểu, Trương Gia Nghê đạt rating rất cao vào đầu năm 2023. Tuy nhiên, dù có sự đổi mới trong tạo hình và có diễn xuất ổn định nhưng Lý Thấm vẫn bị đánh giá là diễn xuất chỉ là dừng ở mức ổn định so với mặt bằng chung chứ không như đoàn đội và fan của cô nàng đồn thổi. So với cái danh tiểu hoa thực lực thì Lý Thấm vẫn còn phải cố gắng nhiều hơn. Bởi diễn xuất của cô nàng tuy có nền tảng nhưng đôi lúc rất thiếu sự tự nhiên, phong cách diễn có phần hơi kịch. Sở dĩ trước đây Lý Thấm được liệt vào hàng thanh y là vì đời tư không thị phi. Diễn xuất được khen ngợi là có chuyên môn, có nội hàm nhờ vào các cảnh khóc rất lay động lòng người. Nhưng nhìn lại tổng thể thì Lý Thấm chỉ diễn tốt việc mà số đông làm không tốt, cảnh khóc. Còn những việc số đông làm tốt thì Lý Thấm lại không làm được, điển hình như khi vào các vai dễ thương, nhí nhảnh, Lý Thấm sẽ mang đến cảm giác rất gượng gạo. Đến hiện tại thì Lý Thấm vẫn là cái tên lăng xê mãi không thể hót dù đã đóng chính qua rất nhiều tác phẩm. Có lẽ cái gì cũng có lý do của nó. 3. Nhậm Gia Luân. Xuất thân là một idol sau lại bén duyên với nghiệp diễn. Nhậm Gia Luân gây ấn tượng với khán giả qua không ít tác phẩm như Đại Đường Vinh Diệu, Thiên Kê Chi Bạch Xà Truyền Thuyết, Cẩm Y Chi Hạ, Ngự Giao Ký, Châu Sinh Như Cố, Thỉnh Quân. Một bộ phận khán giả bị vẻ mặt lạnh lùng, ánh mắt của nam diễn viên chinh phục. Nhưng phần còn lại lại cho rằng Nhậm Gia Luân vẫn không có điểm nhấn, không đa dạng trong phong cách nhân vật. Tương tự như Lý Thấm, rất nhiều khán giả cho rằng diễn xuất của Nhậm Gia Luân chỉ nằm ở mức trung bình chứ không phải diễn xuất quá đỉnh như một số bài truyền thông đã nhắc đến. Chàng tiểu sinh này chỉ đạt đến độ xuất sắc khi tìm được một vai diễn thực sự hợp với chàng ta, điển hình như Lục Dịch trong Cẩm Y Chi Hạ hay Châu Sinh Thần trong Châu Sinh Như Cố và buộc phải kèm theo điều kiện cần là dùng diễn viên lồng tiếng. Còn các kiểu vai khác, khán giả đều không cảm được diễn xuất của Nhậm Gia Luân. Đóng qua nhiều phim, Nhậm Gia Luân lại càng để lộ điểm yếu một màu của mình khi diễn vai nào cũng phản phất hình ảnh của Lục Dịch. Luôn là vẻ mặt đâu đâu, nghiêm nghiêm đó. Đó là chưa kể đến đài từ của Nhậm Gia Luân luôn là đề tài bị anti-fan đem ra chế nhạo. Thậm chí, anh còn từng bị đài trung ương CCTV điểm mặt gọi tên vì làm diễn viên mà không có kỹ năng đài từ. 4. Châu Đông Vũ là một trong tam kim ảnh hậu của Cbiz, nhưng Châu Đông Vũ được cho là nàng tam kim ảnh hậu fail nhất. Bởi diễn xuất cô nàng lên xuống thất thường, không ổn định. Vừa mới xuất thần trong Em của thời niên thiếu,
thì đến Thiên Cổ Quyết Trần lại khiến khán giả liên tục thất vọng. Dáng người nhỏ nhắn và thiết kế nhân vật không phù hợp khiến Châu Vũ Đồng không ăn nhập được với bối cảnh và bạn diễn. Nếu đặt lên bàn cân với một tam kim ảnh hậu khác là Châu Tấn hay Chương Tử Di, thì Châu Đông Vũ vẫn bị bỏ khá xa về phong độ. Quan trọng hơn hết là Châu Đông Vũ phong độ lên xuống thất thường, nhưng đoàn đội của cô lúc nào vin vào cái danh tam kim ảnh hậu để marketing diễn xuất khiến không ít khán giả bình thường cũng phải trở thành anti-fan của cô nàng. Người qua đường mất hảo cảm vì tân bốc quá lố. Đến nay, Châu Đông Vũ vẫn là một trong những nữ diễn viên vừa không có nhan sắc, vừa không có lưu lượng nhưng tài nguyên lại luôn đứng nhất nhì trong mảng điện ảnh dù thực lực không xứng với lời đồn. 5. Vương Nhất Bác. Chốt sổ top 5 chính là nam đỉnh lưu Vương Nhất Bác, chàng tiểu sinh lưu lượng có thừa mà diễn xuất thì chẳng có bấy nhiêu. Vương Nhất Bác cũng là một trường hợp hiếm gặp của Cbiz khi một bước lên mây chỉ nhờ vào một tác phẩm, Trần Tình Lệnh. Có thể nói, Vương Nhất Bác là một chế tác cực kỳ thành công của tư bản. Anh chàng được xem là thế hệ thần tượng đa tài, hát, vũ đạo, diễn xuất, đua mô tô. Tài nguyên đến với nam ca sĩ diễn viên trẻ này không thể đếm xuể. Tuy nhiên, nếu Vương Nhất Bác định phát triển mạnh về mảng phim ảnh, quả thật không phải là hướng đi đúng đắn. Hai tác phẩm điện ảnh gần đây của anh là Băng Vũ Hỏa và Vô Danh nhận về vô số ý kiến trái chiều. Thiếu kinh nghiệm diễn xuất lại chọn thách thức khi chung mâm với hai tên tuổi là Châu Tấn và Lương Triều Vĩ trong Vô Danh khiến Vương Nhất Bác trở thành đối tượng bị chỉ trích. Hay cả khi song diễn cùng Trần Hiểu, Vương Nhất Bác mãi không thể dùng lưu lượng để áp chế diễn xuất của đàn anh, dù Trần Hiểu chẳng mấy khi được ca ngợi về diễn xuất. Thực tế, mọi chuyện sẽ không có gì nếu người hâm mộ nam ca sĩ không thần thánh hóa diễn xuất của thần tượng nhà mình. Tạo ra nhiều topic về diễn xuất khiến đại bộ phận khán giả khác cảm thấy phản cảm. Nhìn chung, hầu hết các tên tuổi lưu lượng và các idol tham gia qua mảng phim ảnh đều bị lần lượt bị gọi tên. Idol nhà nào, nhà nấy bên nên tạo ra nhiều làn sóng tranh luận sôi nổi. Thậm chí, đến cả Quốc Bảo diễn xuất, Châu Tấn cũng bị nhắc tới trong topic này. Nhiều người cho rằng, Châu Tấn diễn tốt, hiếm có người nào được như cô. Nhưng nếu bài nào về diễn xuất cũng đưa tên nữ diễn viên ra làm mẫu, đôi khi sẽ đánh mất thiện cảm. Sau khi bài viết đăng tải, netizen xứ Trung thi nhau gọi tên Dương Tử và Địch Lệ Nhiệt Ba, hai nữ thuộc đỉnh lưu lượng đình đám tại vị trí đầu tiên. Những bình luận sau đó chia đều cho một loạt cái tên kém sức hút hơn như Bạch Lộc, La Vân Hy, hai cái tên Bạch Lộc và La Vân Hy cũng không thoát khỏi số phận. Bởi vì thời điểm này Trường Nguyệt Tẩn Minh của hai người đang phát sóng và nhận được sự chú ý mạnh mẽ của công chúng. Việc kéo theo nhiều bàn luận là điều hiển nhiên. Cộng thêm với việc Youku đẩy mạnh truyền thông quá nhiều mà chất lượng sản phẩm lại không xứng với tuyên truyền khiến cho anti-fan nhìn vào rất cay mắt. Lần lượt các phân cảnh diễn xuất của cả hai được mang ra soi kỹ càng. Việc này trở thành con dao hai lưỡi, một lưỡi giúp đuổi đến họ nổi tiếng hơn, nhiều người biết, một lưỡi khiến họ bị anti vì khi xuất hiện quá nhiều sẽ khiến người qua đường chuyển từ thích thú sang ngán ngẩm. Có thể thấy, những gương mặt bị gọi tên đều có mặt bằng diễn xuất đủ xài, không phải diễn xuất dở tệ. Điều khiến cư dân mạng không hài lòng là việc truyền thông thường xuyên tân bốc họ quá đà trở nên phản cảm. Vậy mới thấy, cái gì vừa đủ cũng là đẹp nhất. Thay vì ầm ĩ câu view, vẫn nên tích lũy kinh nghiệm và chứng tỏ bằng thực lực. Khán giả ngày nay đủ thông minh và tinh tế để đánh giá một nghệ sĩ. Fan Địch Lệ Nhiệt Ba, Dương Tử khẩu chiến, tơi bời, quyết bảo vệ thần tượng khỏi cái mác diễn đơ. Việc netizen liên tục gọi hai cái tên Địch Lệ Nhiệt Ba, Dương Tử đã khiến cộng đồng người hâm mộ của Dương Tử lẫn Địch Lệ Nhiệt Ba không khỏi nóng mặt. Ngay lập tức, mạng xã hội tiếp tục chứng kiến fan khẩu chiến tưng bừng đến từ fandom của hai nữ minh tinh. Đa phần fan của Dương Tử và Địch Lệ Nhiệt Ba đều đồng loạt đưa ra quan điểm cá nhân. Kiên quyết bảo vệ thần tượng khỏi cái mắt diễn đơ nhưng được ca tụng quá đà. Trước trận chiến này, loạt blogger xứ Trung còn có động thái thêm dầu vào lửa bằng cách công bố loạt ảnh so sánh những tạo hình tương đồng của Địch Lệ Nhiệt Ba và Dương Tử. Cụ thể, loạt tạo hình của Dương Tử được đem ra so sánh với mỹ nhân Tân Cương. Có thể thấy từ phong cách tạo dáng, trang phục, kiểu make up của Dương Tử đều na ná với đồng nghiệp. Với tạo hình nàng tiểu thư đang get ready, nếu như Địch Lệ Nhiệt đem tới một cảm giác yêu kiều, sang trọng và chanh sả thì Dương Tử lại mang lại cảm giác gần gũi và bình dị hơn. Cư dân mạng hài hước bình luận về bức ảnh này, Nhiệt Ba thì đôn sơ còn Dương Tử thì khá hề. Tiếp tục là với tạo hình công chúa, theo dân tình cõi mạng, Địch Lệ Nhiệt Ba đem lại khí chất sang trọng, hai phá sừng. Còn Dương Tử thì tuy xinh nhưng vẫn phảng phất nét sến sẩm. Với concept đi bộ ngắm mưa rơi này,
Phần lớn cư dân mạng đều dành lời khen cho cả hai, nhưng nếu xét thần thái cùng khí chất sang trọng thì Nhiệt Ba vẫn hơn. Tạo hình đón năm mới với linh vật là thỏ của hai nàng tiểu hoa lứa 90 cũng nhận về nhiều bình luận. Tuy nhiên, cán cân lần này lại nghiêng về phía địch lệ Nhiệt Ba. Người đẹp Tân Cương được cư dân mạng hết lời khen ngợi với đường nét gương mặt hoàn hảo đến khó tin. Còn Dương Tử trong ảnh này có phần già dặn, đứng tuổi hơn do biểu cảm và lây út make up. Trong bức ảnh này, địch lệ Nhiệt Ba toát lên sự trẻ trung và năng động vô cùng cuốn hút, còn Dương Tử thua toàn tập. Cùng mặc trend qua của Dior, địch lệ Nhiệt Ba toát lên khí chất của một đại sứ thương hiệu. Dương Tử có phần bị lấn át hơn với màn đụng hàng này. Công bằng mà nói, thiết kế này tương đối kén người mặc. Tuy nhiên, nếu như địch lệ Nhiệt Ba nổi bật với vẻ đẹp sắc sảo và khí chất vô cùng high fashion thì Dương Tử có phần chật vật và không cân nổi chiếc đầm này. Dưới bình luận, không ít người khẳng định Dương Tử thực sự đang học tập địch lệ Nhiệt Ba, nhưng cả khí chất và nhan sắc đều không tới. Dương Tử vốn thuộc lứa diễn viên nhí làm quen với máy ảnh từ sớm, khả năng diễn xuất phần nào được công nhận. Tuy nhiên lỗ hổng lớn nhất trong sự nghiệp nàng tiểu hoa chính là nhan sắc và thần thái không nổi bật, thường xuyên bị chê già, quê mùa. Ngược lại, địch lệ Nhiệt Ba lại có gương mặt như tượng tạc, chiều cao nổi trội thu hút giữa đám đông. Chỉ có diễn xuất là thường xuyên gây tranh cãi. Hiện tại, luồng tranh cãi này vẫn còn đang diễn ra mạnh mẽ khiến mạng xã hội được fan dậy sóng. Ngoài Dương Tử, địch lệ Nhiệt Ba, fandom của Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh cũng tích cực bảo vệ khi thần tượng ngồi không cũng bị réo tên vào chủ đề này. Nhìn chung, kết quả của cuộc bầu chọn còn tùy thuộc vào nhiều yếu tố khác nhau như thời điểm xảy ra, mức độ nổi tiếng của nghệ sĩ. Đồng thời, diễn xuất tốt hay không phải xem có hợp vai hay không. Cuối cùng, không ai có thể làm vừa lòng tất cả mọi người. Bản thân khán giả cũng không nên quá gay gắt với nghệ sĩ. Thay vì vạch lá tìm sâu, chúng ta có thể tự hào về idol của mình và đừng dìm idol nhà khác. Đánh giá công tâm mỗi diễn viên qua tác phẩm của họ, tôn trọng công sức của mọi người khi làm ra một tác phẩm hoàn chỉnh.